Hello anh em, mình mới kiếm được một ít Arco Cherry Starfit dòng Swift Cherry mới của Arco. Thực ra cũng chẳng mới lắm. à, Sử dụng lò xo là 22 cm và mấy con này thì đều là lò xo đôi. Đây, à, dòng Cherry thì ở đây mình đang có một số con như là Cherry Pink này. Con này là con Sakura, mình không rõ nó có cái Cherry đằng trước tên hay không, nhưng mà cái thiết kế của nó thì cũng tương tự. Starfit này, rồi Spawn này, Cherry Blue này. Con Blue với con Spawn này thì là tắc tai, còn mấy con còn lại thì là Lanier. Trong đó có con Cherry Pink hôm trước mình đã sao test cho anh em nghe rồi, thì nhờ anh em phản hồi là cái tiếng ping lá đồng với lại ping lò xo của nó trên con stock ấy, nó rất là ghê. Cho nên là hôm nay rút kinh nghiệm là mình sẽ không dùng Starfit stock nữa, mà mình đã lúc nó rồi, vừa mới lúc xong đây. Mỡ lúc với lại cọ vẫn còn bỏ đây. Mỡ thì mình sử dụng 205 mic 105 như mọi lần, tỷ lệ mic là 11 để cho nó đừng có bị cái mỡ nó đừng bị đặc quá. Nếu mà dùng 205, chỉ dùng 205 thôi thì với mình thì nó bị đặc quá. Còn với anh em thì mình không biết, thì anh em thông thường thì anh em sẽ chỉ lúc bằng 205 là được. Lò xo thì mình lắc 105. Con này thì nó có cái đặc điểm giống như những con thuộc dòng Starfit khác, thuộc dòng Cherry khác, đó là cái stem thay vì lúc trước ấy, chẳng hạn như mấy con matcha này, thuộc dòng CS này, hay là Rose Red này, thì cái stem của nó không có hai cái miếng bọc ở bên ngoài. Còn mấy con Cherry sau này thì nó có. Thực ra cái kiểu thiết kế này nhiều người tưởng là nó giống với lại giống với con keo bốc, nhưng mà không giống nha anh em, không giống. Keo bốc ấy, nó gọi là bốc là tại vì là bốn cái thành này của nó đều kín. Đó, nó theo nhà sản xuất thì nó chống nước chống bụi, nhưng mà mấy con Cherry của Arco ấy, thì nó không phải như thế, nó không phải chống nước chống bụi, mà là cái tác dụng của hai cái cạnh này là để làm gì? Để khi mà anh em sử dụng với những bộ keycap mà xài lâu ngày, ví dụ như ở đây mình có bộ OEM carbon mình xài lâu ngày, thì cái chân stem của nó rút ra rút vào nhiều lần đó, thì có thể nó sẽ bị lỏng rồi. Đó, thì những cái con Swift kiểu như mấy con Cherry này, nó có hai cái thành hai bên ấy, thì nó sẽ giữ chắc hơn, nó khiến cho cái keycap lắp lên cái đầu stem nó được khít hơn, nó được chắc chắn hơn, ít rung lắc hơn. Đó, cái tác dụng của nó là như vậy. Về led thì do mấy con này nó sử dụng cái top housing là nhựa trong, và cái phần mà để xuyên led ấy, thì nó không bị nó không, nhà sản xuất họ làm nó không đổ màu nhiều lắm, cho nên là nó sẽ không làm thay đổi cái màu led nhiều, gần như là không thay đổi luôn. Nếu mà anh em sử dụng led đơn thì cái màu đơn màu trắng nó sẽ hơi tím một chút xíu thôi. Còn nếu mà sử dụng led RGB ấy, thì gần như là không thấy cái sự khác biệt, không thấy cái sự thay đổi so với khi dùng các con mà nó có cái top housing màu trắng tinh ấy, màu trong suốt ấy, thì gần như nó cũng không có nhiều sự thay đổi đâu. Ok, bây giờ mình sẽ gắn keycap lên để sao test anh em nghe nhé. Con Starfit này theo thông tin từ nhà sản xuất công bố thì lò xo của nó là nặng 45g, chênh lệch là 5g, tức là nó ít hơn con matcha là khoảng 5g. Matcha là 50g mà. Với mình thì matcha vẫn hơi nặng, cho nên là con Starfit này với mình là vừa vặn hơn. Tay mình yếu cho nên là phù hợp sử dụng những con mà có lò xo từ khoảng 40 đến 45 là vừa. Nhưng mà thông thường thì anh em hay sử dụng những con tầm 55 60, thậm chí 65 67 để cho nó đầm. Như mình nói khi nãy thì con Cherry Starfit này nó sử dụng cái lò xo là 22mm rất là dài, và là lò xo đôi, tức là lò xo 2 tầng ấy. Thì lò xo 2 tầng nó có một cái đặc điểm, đấy là nó khiến cho cái bottom out, cái lực ấy, khi mà mình ấn cái phím xuống nó dội lại ngón tay của mình ấy, nó rất là có cảm giác. Lò xo 2 tầng nó có cái đặc điểm như vậy.
Ngoài ra là cái âm của nó nghe cũng rất là dứt khoát. Ok, xong. Ở trên này thì mình gắn Rosette, đây mình gắn Aco Rosette. Đó. Tí nữa mình sẽ test cái âm cho anh em nghe, so sánh hai con. Rosette mình cũng lúc rồi nhé, lúc rồi. Ok, bây giờ so test về âm của Starfit trước nhé. Bắt đầu rồi. Các phím dài này. So sánh với Rosette này nha. Rồi, Starfit này. So sánh đã lúc với lại chưa lúc nhá, chưa lúc này. Anh em nghe thấy cái tiếng ping không? Mặc dù con này là ít ping nhất trong các con Aco rồi đó. Mình thấy như vậy là ít ping nhất luôn. Đó. Gần như là khi mà lúc xong ấy, nó triệt tiêu được gần như hoàn toàn cái tiếng ping lá đồng với ping lò xo. Đó. Cái mà chúng ta đang nghe ấy, như là cái lực bottom out ấy, nó dội lại, cái âm nó dội lại. Cái tiếng lõi stem nó đập xuống cái bottom housing và xong nó dội lại. Đó. Chúng ta chỉ còn nghe được những cái âm này thôi. Ok. Một con suite khá ổn đúng không? Cái đặc điểm chung của Aco thì như mình nói nhiều lần rồi, đấy là stem cực kỳ là vững, cực kỳ chắc, gần như là không có một cái sự rung lắc nào luôn. Thì con Starfit này cũng không ngoại lệ. Đó, rất là chắc chắn. Cảm giác khi mà gắn lên những bộ keycap đời mới hay mới hay là dùng lâu rồi thì cũng cảm giác rất là chắc này, anh em thấy này, cảm giác rất là chắc, nó không bị đổ về bên nào hết. Đó. Nhờ cái stem nó giữ cái chân keycap rất là chắc. Giá thành khoảng 5.000 mấy đến 6.000 với một con Starfit rất là ổn đúng không? Âm thanh thì tất nhiên là do thiết kế thì nó sẽ nghiêng về Lucky nhiều hơn rồi, chứ nó không phải thấp key, không hoàn toàn thấp key. Nó pha trộn giữa thấp key và Lucky và ngả về Lucky nhiều hơn. Tuy nhiên là cái này thì tùy cảm nhận mỗi người. Có người thì lại thích Lucky, có người thích thấp key, miễn sao mà cái âm của nó cảm thấy nó đã tai là ok. Với mình thì con này khá là ổn. Ok, xin cảm ơn anh em đã xem video và xin hẹn gặp lại anh em ở những video lần sau. Chào tạm biệt anh em.